Một video Khanh muốn chia sẻ với nhà mình về ngoại hình của chiếc Innova phiên bản Hybrid, Innova Cross phiên bản Hybrid thế hệ mới của nhà Toyota. Chiếc xe này thì hôm nay vào bên Khanh để làm chống đinh. Chống đinh nó là một giải pháp giúp cho nhà mình có thể di chuyển an toàn trên đường Việt Nam mà không cần phải suy nghĩ đến việc giá vỏ xe và thay bánh xe dự phòng. Và đinh đâm vào thì chúng ta không cần phải giá lại. Lớp cao su dẻo này nó khác hoàn toàn với lại keo lỏng. Thì keo lỏng nó sẽ ăn mòn bề mặt trong của vỏ, bề mặt trong của mâm. Nhưng mà lớp cao su dẻo này là một lớp định hình, cố định và không bị mất cân bằng động, là không bị ăn mòn. Và đinh đâm vào thì chúng ta chỉ việc rút ra thôi. Và lúc nào rảnh thì chúng ta rút ra. Khanh chia sẻ sơ qua về cái trong công nghệ chống đinh. Thì video này thì Khanh muốn chia sẻ với nhà mình về ngoại hình và trang bị của chiếc Innova Cross phiên bản Hybrid. Thì đầu tiên quý anh chị sẽ thấy ở phần logo, ở đây thì nó sẽ là radar và phía dưới nó sẽ có camera 360 độ ở phần trên đây. Ở đầu xe thì chúng ta sẽ có các cảm biến nè. Chúng ta sẽ có các cảm biến đây, cảm biến góc để nó đo cái khoảng cách. Rồi cụm đèn thì nó sẽ chuyển qua cụm đèn LED hết rồi. Cái này là full LED. Cụm đèn full LED. Về ngoại hình thì cái phần đầu xe thì nó sẽ làm cứng vững hơn. Đây có dãy LED, thêm một cái dãy LED ban ngày. So với thế hệ cũ thì nó sẽ xài bi. Thì ở cái cụm LED này nó có một cái điểm mạnh, đó là chúng ta không cần phải nâng cấp giống như những cái thế hệ trước đó. Tại vì những thế hệ trước đó thì ở những cái phiên bản thấp á, thì nó sẽ xài halogen, nhưng chỉ có phiên bản cao thì nó mới xài LED thôi. Còn bây giờ là nó đã chuyển qua LED rồi thì chúng ta có một cái độ sáng tốt hơn halogen. Nhưng mà ở cái cụm LED này mà quý anh chị muốn nâng cấp cao hơn nữa, cái độ sáng cao hơn nữa, những ai mà đã quen cái kiểu mà xài đèn nâng cấp rồi á thì sẽ thấy cái LED này nó không được sáng lắm. Thì với cái kiểu LED này thì chúng ta muốn bỏ cái bi bên trong cũng rất là khó. Rồi cái nào nó cũng có cái ưu và nhược điểm hết. Làm gì thì đối với những anh chị thích zin thì nó ok, nó hoàn hảo. Rồi đây là ngoại hình. Bên hông thì chúng ta sẽ thấy được sự khác biệt, đó là chữ Hybrid. Đây chữ Hybrid là để phân biệt giữa phiên bản xài Hybrid và phiên bản không Hybrid. Rồi camera 360 độ thì nó sẽ nằm phía dưới đây. Cụm gương hậu của chúng ta thì sẽ có là đèn trên gương nè. Nhìn nó bố trí nó hay hơn ở thế hệ trước đó. Thì tay nắm cửa thì ở đây nó sẽ có cái cảm biến để cho chúng ta có thể khóa cửa nè, cũng hay hơn. Nó sẽ làm nhìn cao cấp hơn rất là nhiều. Thì về khác biệt nữa đó là hệ thống treo. Thì hệ thống treo của chiếc xe này thì nó sẽ là treo MacPherson, không còn treo tay đòn kép giống như cái ở thế hệ là khung gầm sắt xi rời nữa. Và nó sẽ dẫn động cầu trước. Đây là dẫn động cầu trước nè, cái trục dẫn động nè, cái lát dẫn động nè. Rồi về tiêu hao nhiên liệu thì cái chiếc xe này thì mức tiêu hao nhiên liệu khá là khiêm tốn, nó chỉ khoảng đâu 5 lít thôi. Còn hệ thống treo sau nè, hệ thống treo sau thì nó cũng đã chuyển đổi thành cầu sau thành dạng dầm ngang thôi. Và nó chạy bằng cầu trước chứ không chạy bằng cầu sau nữa. Còn chạy bằng cầu trước, chạy bằng cầu sau thuận lợi, điểm mạnh điểm yếu thì cái đó nó phụ thuộc vô nhu cầu sử dụng. Và Khanh có thể khẳng định với nhà mình là đại đa số bây giờ thì cầu trước ok. Rất là nhiều xe sử dụng cầu trước bây giờ bán rất là chạy. Vấn đề ở chỗ là cầu trước khi mà bố trí thì nó sẽ có những cái ưu điểm rất là nhiều so với lại bố trí cầu sau. Rồi cái góc chữ A phía sau là làm cho Innova là một trong những chiếc xe là có cái khoang nội thất cực rộng, rộng nhất trong các xe 7 chỗ. Fortuner cũng không bằng. Về độ để chân, độ rộng, độ tiện nghi thì Innova là một chiếc xe mà rộng rãi thiên về gia đình, có thể nói là vô địch. Rồi ở phía sau thì cụm đèn của nó là full LED và LED khối, nhìn nó rất là đẹp. Rồi Cross, đây Innova Cross. Đối với những chiếc xe bây giờ có thêm chữ Cross vào thì chúng ta hiểu là nó là cái xe kiểu gầm cao á, gầm chân dài á. Rồi ở phía sau đây nó sẽ có thêm chữ Hybrid để phân biệt các phiên bản khác.
Rồi cảm biến nè, cảm biến nó cũng đầy đủ, cảm biến không bị giống như là thời trước mà mọi người chê là cái xe Toyota không có cảm biến ve. Đó, bây giờ người ta đã đầy đủ rồi. Camera 360 độ nè. Đó, nó là một cái viền chrome ở phía sau. Nhìn nó xa xa thì giống như kiểu phong cách những chiếc Lexus LX. Những chiếc Lexus LX 570. Quý anh chị sẽ thấy là cụm đèn LED của nó cũng là dạng nội khối giống vậy và cũng có viền chrome. Đó. Rồi bánh xe dự phòng ở phía sau. Đây bánh xe dự phòng. Ở phía dưới là dầm ngang nè. Đó, hệ thống treo. Ten vây cá ở phía trên. Rồi đây là cái đuôi cá phía sau. Đó, có đèn trên đuôi cá. Nhìn nó cũng bề thế và nó cũng sang trọng hơn cái phiên bản trước rất là nhiều. Rồi, một cái video chia sẻ nhanh về ngoại hình của chiếc Innova Cross để cho quý anh chị có thể hiểu hơn về những thay đổi của chiếc xe này. Rồi, khi mà vào bên trong thì đây, chiếc xe này có một cái không gian là cực rộng. Thì thời trước thì quý anh chị cần một chiếc xe có ghế ngã rời, đúng không ạ? Thì bây giờ Innova nó làm một sàn phẳng luôn nè, sàn phẳng ly luôn. Đó. Và ghế nè, có thể ngã rời luôn. Thì không khác gì những chiếc xe cửa lùa, đúng không ạ? Không. Và cái phần cửa nè, quý anh chị làm nhìn nó rất là dài. Khi mà phần cửa dài thì nó đồng nghĩa với việc là cái ghế thứ hai nó sẽ rất là rộng. Đây là ngã điện luôn nha. Ngã điện luôn nè. Đỡ điện nha, đỡ đùi bằng điện chứ. Đây là đỡ đùi bằng điện nè. Ok. Rồi có bàn ăn đây nữa nè. Rồi tay tựa nè. Wow, cửa sổ trời nữa nè. Nãy giờ Khanh không thấy cửa sổ trời. Đó. Rồi cửa gió máy lạnh thì nằm ở phần phía trên nè. Wow, chiếc xe này rất là nhiều tiện ích nha. Đi gia đình là phù hợp luôn. Rồi, ở phía sau đây là điều chỉnh các cái tiện ích về cửa gió nè, sạc. Đó. Còn phần phía trên lên phần phía trên, cái cảm giác mà đóng cửa của xe Nhật thì nó vẫn không thay đổi quý anh chị ơi. Nó vẫn là xe Nhật. Còn cái cảm giác đó như thế nào thì những ai đã xài xe Nhật thì chia sẻ nha. Rồi ở đây thì không biết là nó có chống một chạm gọi là một chạm không, một chạm chống kẹt hay không thì không thấy. Rồi ở đây thì nó sẽ có đèn tự động nè, camera trên gương, rồi cốp sau điện nè, camera 360 độ nè, điều chỉnh độ cao của đèn nè. Rồi phanh tay điện tử nè, auto hold nè, drive mode nè, chế độ lái thuần điện nè, tắt cái cân bằng điện tử nè, đầy đủ hết. Rồi 2 cổng sạc Type-C nè, USB to luôn nè, màn hình. Một chiếc xe rất là đầy đủ. Khanh không nghĩ bây giờ Innova mà lại có cửa sổ trời nữa. Thì mọi người thường chê là Toyota thì vỏ mỏng này kia. Thì quý anh chị đi trong phố, quý anh chị đi trong phố cũng được mà, đúng không ạ? Đi trong phố một chiếc xe hybrid thì nó là một sự lợi hại, tiết kiệm nhiên liệu. Đi trong phố thì nó chỉ khoảng tầm 5 lít thôi. Rồi không cần phải suy nghĩ đến chỗ sạc. Rồi một cái video nho nhỏ chia sẻ về chiếc xe này thì mong rằng nó lại mang lại giá trị để cho nhà mình có thể lựa chọn một chiếc xe phù hợp với gia đình trong cái phân khúc. Chiếc xe này thì phải tầm lăn bánh luôn, phải tầm xung quanh tỷ, 800 đến tỷ, đúng không ạ? Trong khoảng đó.